Hello, chào anh em đã quay lại với channel của mình là Game in My Life. Và hôm nay mình sẽ làm clip về game Remix Soccer. Và mình sẽ hôm nay mình sẽ đá một trận online nha các bạn. Mình sẽ đá online. Mình nghĩ đây là đội cũng không mạnh lắm. Đội bên đội bạn không mạnh lắm. Mình nghĩ có thể chơi lại, nghĩ thôi. Hàng tiền mình mới chỉ đầu tư vô một hàng tiền đạo thôi, đó là mình có Kun Agüero, Rui Fonte và Dybala. Dybala sút vào rồi, 1-0. Dybala người ghi bàn, 1-0 rồi. Bây giờ đá online nha các bạn. Đó online nó mới hay, chứ đá với máy thì không nói gì lên được gì, đúng không? Rồi xong, ngu ngừ rồi, hay quá. Agüero tốt đó, trời ơi, gì mất rồi, đáng tiếc. Mình sẽ cố gắng đầu tư cho hàng tiền vệ. Mình mới đầu tư một cầu thủ, đó là Arturo Vidal. Mình nghĩ các bạn, nếu mà các bạn muốn mua tiền đạo theo mình thôi, thì các bạn nên nhìn tùy thuộc vào cái speed, là tốc độ và sút của cầu thủ đó, cầu thủ tốt không. Thì muốn mua tiền đạo thì các bạn sẽ tùy thuộc vào tốc độ và sút, nên các bạn mua. Có thể có rất nhiều người đồng giá và đồng chỉ số, tuy nhiên sút và speed cao hơn, thì các bạn nên mua cái tiền đạo đó theo mình thôi. Lag quá, mình bị ép sân hại rồi, đù hết hồn. Vậy mới nhục, trời ơi. Bạn thấy máy mình lag quá đúng không? Rồi 1-1, máy lag quá. Gapger, bên kia Gapger các bạn. Cái này là mình không có đổ thừa máy mình lag, mà tại vì nó lag thiệt. Anh em xem có thể này cũng có thấy nó quá lag đúng không? Rồi Fonte, Wilson chạy không nổi luôn, quát mà chạy không nổi. Rồi xong, ngu ngơ luôn. 1-1, bum phúng. Rồi việc gì biết ngay mà. Không được. Fonte, Dybala, không được. Một đều là quả của hiệp 1 đó, đạn cáo không xàm. Fonte hay quá, trời ơi. Vidal không được, bị chặn rồi. Dybala không được, đắng lòng. Kennedy, hình như tổng thống Mỹ cũng có một người tên Kennedy đúng không? Dybala, hồi xưa bóng Mỹ cũng có một người tên Kennedy. Từ tổng thống Mỹ giờ anh đá banh luôn rồi. Đẳng cấp. Trời ơi, nếu mà tiếng mình trong clip này có tình trạng bị gập bợp thì các bạn thông cảm nha, máy mình nó dởm quá. Mình cố gắng phải thắng, vì đội hình của bạn không phải là bạn. Mình đá rất là kém thôi, cái đá cũng không hay đâu. Chết rồi, gạt vẫn không té.
quá Hung Môn ơi. Đây, cơ hội. Vào rồi, 2-1. Yeah. Mauro Dybala gặp cú đúp rồi, ghi 2 bàn. Dybala là anh hùng của đội bóng này, của đội bóng mình trong trận đấu này. Và nhiều khả năng là đội bóng mình sẽ thắng. Dybala. Cannavaro, Vidal, Fonte, Rui Fonte, không vào, không được. Rồi mình phối hợp cũng khá hay ha. Pha kết thúc, yeah. Ok, vậy là team mình đã giành chiến thắng 2-1 rồi. Dù bị đội bạn ép sân cũng khá nhiều, nhưng team mình vẫn giành chiến thắng. Nên mình sẽ đăng clip này lên. Cảm ơn các bạn đã xem clip của mình. Các bạn thấy hay thì ngại gì bỏ lại một like và một subscribe để mình có động lực làm video tiếp theo. Bye bye.